Huyền thoại tiếng khóc của Long Vương trong đêm mưa. Tiểu đoạn 3. Cướp biển Viking hào hùng hoang dại. Kể lại chuyện Long Vương từ ngày nhận thiên phong dời đô lên biển Bắc, lòng tràn đầy bất mãn. Sau khi phân công cho hai con mang thuộc hạ cai quản các vùng cửa sông, cứ theo trăng tròn trăng khuyết mà liệu sự nước lớn nước ròng, Long Vương tìm đường lui vào các hang động nghỉ ngơi. Ngày ngày Long Vương cùng các sơn thần bản địa, khi chén rượu, khi cuộc cờ, khi xem hoa nở, khi chờ trăng lên, phó mặc mọi chuyện cho binh tôm tướng cá của mình, muốn ra sao thì ra. Hai chàng công tử Long Thần được cha thả lỏng, tha hồ quậy phá. Thần Sấm thần Sét từ lúc kết bạn với hai chàng Long Thần trẻ trung háo động, lấy làm tâm đắc lắm. Sau khi vờ vịt qua quýt cho xong những việc nhàm chán mà thiên đình giao phó, bộ tứ này dẫn quân đi càn quét các nơi. Rồng Anh đi trước, hút nước biển thổi vào sông, tạo triều cường tràn bờ, gây ngập úng khắp cả ruộng đồng. Hai thần Sấm Sét vần vũ trên cao, gầm rú hỗ trợ. Thỉnh thoảng bắn ra từng chùm tia sáng chói lòa, kèm theo hàng tràng tiếng nổ ầm vang làm rung rinh mặt đất. Tội nghiệp cho loài người sống trên các vùng châu thổ ven sông, nhiều phen chết khiếp vì sợ hãi. Vui đùa chán, giờ đến lượt rồng em dùng thần thông hút nước sông thổi ra biển, cuốn theo vô số cây cỏ hoa màu. Bên ven sông, tiếng khóc của người dân mất của vang lên ai oán, khiến các thần càng thêm phấn khích, tự hào về sức mạnh phi thường vô địch của mình. Thú vui nào rồi cũng có đến lúc nhàm chán, nhất là khi kẻ bị hại không cân sức, chỉ biết cam chịu, không có cách chi đối kháng lại được. Bộ tứ bèn để tâm tìm trò chơi khác. Trong một lần dông rủi, lần mò vào các vùng cư dân Bắc Âu, gặp nơi hoang vắng không bóng người. Đấy là miền đất khắp Hòa Lan, với non xanh cẩm tú ẩn hiện trong mù sương dày đặc. Bộ tứ bỗng nảy ra ý định đánh nhau với các sơn thần nơi đây. Chọn được ngày hoàng đạo, anh em Long Thần khởi binh cùng tôm cá vần vũ trên không, dùng lửa rồng phủ đầu đánh xuống, kèm theo những tiếng gầm rú ghê rợn, nhằm cướp tinh thần đối phương. Bị đánh đau, sơn thần cố sức gồng mình lên, quăng đá tảng và cây rừng từ đỉnh núi cao xuống, giết hại vô số binh tôm tướng cá của Long Thần. Liệu sức chưa thắng nổi đối phương, bộ tứ rút lui ra biển lạnh, để lại lời hăm dọa không đội trời chung. Trò chơi bắt đầu hào hứng là đây. Đã có đối thủ cân sức rồi, cứ hễ có dịp, bộ tứ lại cất quân tấn công sơn thần. Mệt mỏi vì cuộc chiến, núi non sau mỗi lần đánh nhau lại bị sạt lở bào mòn. Nhiều đỉnh núi cao giờ đã đổ sụp xuống, đất cát theo con nước bị cuốn trôi ra biển xa. Sơn thần túng thế, đành phải dời Giang Sơn vào sâu trong đất liền, di tản dần lên mạng ngược, bỏ lại vùng châu thổ bao la cho các Long Thần tha hồ vùi dập. Nhìn lại đất nước Hòa Lan bây giờ tuyệt nhiên không còn núi nữa, chỉ còn một ít đồi thấp nằm ở phía nam xa biển thôi. Bạch thầy, Long Vương có biết chuyện quậy phá của các thủy thần con mình không hả thầy? Chú Tiểu tò mò thỏ thẻ. Có chứ, Long Vương vốn nóng tánh, đã mấy lần triệu hồi các con lên quở phạt, nhưng chứng nào tật nấy, bẵng đi được ít lâu, rồi đâu lại vào đấy. Đâm chán, Long Vương bỏ thí không còn lý đến nữa. Phần khác, Long Vương đang bận chú tâm vào việc lạ. Số là trong một lần hóa rồng, đi tuần thám Bắc Âu, Long Vương phát hiện ra nhiều nhóm hải tặc Viking ngày đêm ra sức cướp bóc các tàu bè qua lại trên biển Bắc. Tò mò, ngài bèn hóa thân làm người trần gian, trà trộn vào nhóm Viking Đan Mạch. Nhóm Viking này gồm các chiến binh đi biển cực kỳ thiện chiến, chuyên việc cướp bóc các nhóm Viking Na Uy và Thụy Điển, nghiêng về việc buôn bán và đánh chiếm thuộc địa.
Từ lúc gia nhập Viking Đan Mạch, cuộc sống của Long Vương thay đổi hoàn toàn. Máu anh hùng được dịp kích động qua bao trận thủy chiến khủng khiếp trên biển cả. Các chiến binh Viking xem việc tử trận trong chiến đấu là niềm tự hào cao cả, nên họ hoàn toàn không sợ chết. Đó là những con người thật sự làm chủ đại dương. Họ di chuyển trên những tàu buồm Traca có tốc độ nhanh, được thiết kế nhiều mái chèo tay hỗ trợ. Võ trang thông thường của hải tặc Viking là búa rìu, lá chắn và mũ sắt. Mỗi khi ăn hàng xong, họ lại quay về xào huyệt nằm khuất trong những hang động dưới chân núi. Nơi đây, tiệc liên hoan được mở ra với tiếng đàn ca múa hát vô cùng sôi động. Trên bàn ăn lại có đủ sơn hào hải vị. Dĩ nhiên không thể thiếu rượu và mỹ nữ. Mọi người thoải mái ăn uống, nhảy múa và ôm ấp người đẹp suốt đêm. Những buổi ăn nhậu thâu đêm suốt sáng như vậy kéo dài cho đến kỳ cướp bóc tiếp theo. Phong thái khoáng đạt, xem trời đất bằng vung của Viking đã làm Long Vương đắm say, quên hết thân phận vua rồng của mình. Ngài chỉ muốn cuộc sống buông thả hào hùng, hoang dại như vậy kéo dài, thay cho đời sống nghiêm túc nhạt nhẽo của một vị quan trời. Do vậy, Long Vương đã từng theo chân Viking Đan Mạch đi tàn phá cướp bóc nước Anh và Ireland. Ngài cũng đã trà trộn vào Viking Na Uy, viễn hành tới Scotland, Iceland và Greenland, hay theo Viking Thụy Điển đi cướp bóc nước Nga và đế quốc Byzantine. Long Vương đã sống đời cướp biển sôi nổi đầy kỳ thú, hiểm nguy nhưng thú vị. Nơi đó không còn ranh giới giữa cái sống và cái chết. Thời đại Viking đã viết nên trang sử thế giới oanh liệt của những bậc anh hùng hảo hán, không chịu khuất mình trước sự ràng buộc nào của luân lý đạo đức hay luật pháp thế gian. Cuộc sống buông thả của Long Vương cứ thế kéo dài cho đến một ngày. Ngày phôi thai trên nôi, tiếng khóc chưa quen nụ cười, chọn sống cuốn xa khơi cho vừa đất nước buồn vui. Ngày phôi thai trên nôi, tiếng khóc chưa quen nụ cười, chọn sống cuốn xa khơi cho vừa đất nước buồn vui. Chiêm tương lai muôn nơi, chôn lánh dòng chơi tình đời, chọn kiếp sống trôi màu như dòng nước lũ chưa thôi. Ta bóng tối che muôn đời khi ánh sáng đem dâng người, mùa nắng múa trên nương đồi tàn nước mắt tinh khôi. Ta trái chính trên cây tàn khi gió cuốn trôi qua ngàn, về núi đá che thân người muộn phiền đen dáng đời. Tìm yêu thương cho mây, bóng mát mây quên đường về. Tìm núi tiếc cho trăng, trăng còn say những tỉnh mê. Tìm ai bên kia sông, chín suối thông dong ngựa hồng. Tìm ước muốn vỡ tan, cho hồn bọt sóng hư vô. Ta bóng tối che muôn đời, vì ánh sáng đem dâng người. Mùa nắng úa trên nương đồi, toàn nước mắt tinh khôi. Ta trái chín trên cây tàn, khi gió cuốn trôi qua ngàn, về núi đá che thân người, muộn phiền đen dáng người. Tìm yêu thương cho mây, bóng mát mây quên đường về. Tìm tiếc nuối cho trăng, chẳng còn say những tình thề. Tìm ai bên kia sông, chín suối thong dong ngựa. Tìm ước muốn vỡ tan, cho hồn bọt sóng hư